Xin gửi lời chào đến toàn thể quý vị đang theo dõi cái kênh của tài Luxury House Channel, và ngày hôm nay mình xin được phép gửi đến toàn thể quý vị một cái bản tin liên quan tới Hoa Kỳ. Đó chính là cái bản tin có liên quan tới vị tướng có tên là Max Milley. Thì vị tướng này là hội đồng tham mưu trưởng, là tham mưu trưởng của hội đồng liên quân của Hoa Kỳ. Ông bị buộc tội ông đang bị các cái tờ báo lớn ở trên thế giới, kể cả đặc biệt là ở Hoa Kỳ, đang cáo buộc ông là có thể cái tội của ông gây ra là có thể cấu thành cái tội phản quốc. Bởi vì sao? Cái nguyên nhân của nó là đến từ một cái cuốn sách được sáng tác bởi hai nhà báo của Hoa Kỳ, và cuốn sách có tên là Pyro. Thì trong cái chi tiết của cái quyển sách đó có cái phần là có cái phần là nói về cái cuộc điện đàm của ông với một người đồng cấp, Lý Tác Thành, một viên tướng cũng là bên Trung Quốc, một viên tướng Trung Quốc cũng là tham mưu của Trung Quốc, để mà trao đổi với nhau. Thì trong cái cuộc điện đàm như thế thì trong cái quyển sách mà có tên là Pyro được viết bởi hai cái nhà báo, thì dựa trên những cái cuộc phỏng vấn và những cái tư liệu mà họ có được, thì trong cái bài báo này, trong quyển sách này cáo buộc ông là thông đồng với Trung Quốc ha. Thì từ đó là mấy ngày hôm nay báo chí của Hoa Kỳ, kể cả một số tờ báo lớn của trên thế giới, người ta có đề cập tới vấn đề này, và ông đã phải ra trước hội đồng quốc hội của Hoa Kỳ để mà giải thích về cái việc này. Thì cái cuộc điện đàm của ông nó rơi vào một cái ngày là trước cái cuộc bầu cử của cựu tổng thống Hoa Kỳ, đó chính là ông Donald Trump. 4 ngày là ông đã có cuộc điện đàm trước với cái ông Lý Tác Thành, sau đó một cuộc điện đàm thứ hai nữa để mà trao đổi về vấn đề gì đó. Thì vào cái ngày là cách cái ngày mà những cái người biểu tình họ đổ xô đến cái đồi Capitol, quý vị ha, nghĩa là hai cuộc điện đàm. Thì một số người cũng là tướng tá luôn ở trong quân đội Hoa Kỳ sẵn sàng ra làm chứng cái việc mà ông ta có thực hiện cái cuộc gọi đối với cái vị đồng cấp tên là Lý Tác Thành của quân đội Trung Quốc. Thì cái việc làm như vậy người ta cho rằng là vượt cấp, có nghĩa là vượt qua cái thẩm quyền của cựu tổng thống Donald Trump, và trao đổi với một vị tướng tá như vậy mà không có sự đồng ý của Donald Trump có thể dễ cấu thành cái tội là phản quốc. Quý vị ha, một tội phản quốc, tội rất là nặng. Thì ngày hôm nay ông ta bắt đầu đứng trước quốc hội và ông ta giải trình. Thì có một vị tướng nữa là đại diện cho ông ta đại diện cho ông Max Milley. Thì ông này tên là Beller. Ông mới giải thích rằng đây là cái nhiệm vụ của ổng, đây là nhiệm vụ của ông Max Milley, cần phải thông báo, nghĩa là trao đổi, làm đúng cái nhiệm vụ của cái người mà hội đồng tham mưu trưởng liên quân Hoa Kỳ. Thì ông có giải thích rằng là mục đích ông gọi trong Lý Tác Thành là nhằm để ngăn chặn một cái cuộc chiến tranh không có thể xảy ra giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc. Và ông ta sợ rằng nếu mà ông Donald Trump không có tính toán kỹ lưỡng hoặc là không kiềm chế được, thì ông Donald Trump này có thể là kích hoạt vũ khí hạt nhân để gây ra cuộc chiến tranh với Trung Quốc. Thì ông nói đó là cái lý do để mà ông ta trao đổi với Lý Tác Thành. Thì gần như là mọi người không có đồng ý cái chuyện này. Thì cái nội dung ra sao và chi tiết về sao như thế nào thì xin mời toàn thể quý vị cùng với mình đi vào nội dung chi tiết của cái buổi tin ngày hôm nay. Cái điểm tin này mình có đọc nhận được cái nguồn tin xem xét và muốn chia sẻ toàn thể quý vị, cho nên làm cái video này. Rất mong nhận được sự ủng hộ của toàn thể quý vị mình nha. Xin mời các bạn cùng với mình đi vào nội dung chi tiết. Tướng Mỹ biện hộ